Con trai mình lái xe máy kéo đụng phải một chiếc pha di. Nhưng mình chẳng những không giận. Con suối con đập luôn xe xịn của người ta. Chỉ vì mình được gắn với hệ thống tình cha như núi. Mỗi lần con trai chủ động gây rắc rối, mình ra mặt giải quyết là sẽ có phần thưởng. Hệ thống phát hiện rắc rối hiện tại, vụ va quệt xe Bentley. Phần thưởng khi giải quyết, trở thành đại gia ẩn danh của vùng này. Dưới đây là tài sản nhận được sau khi có phần thưởng. Bản đồ phân bố tài sản có thể sở hữu. Nhìn bản đồ tài sản hệ thống đưa ra, mình suýt bật cười thành tiếng, nhưng đã là đại gia ẩn danh thì phải giữ vẻ khiêm tốn chút, giờ chưa phải lúc cười đâu. Thấy mình mãi không trả lời, cậu ấm cười khẩy đưa ra ý kiến của cậu ta. Tôi thấy nhà các người cũng chẳng có tiền đâu. Nếu không đền nổi thì ai làm thì người đó chịu. Bảo con trai cậu quỳ xin lỗi ngay giữa đám đông đi. Mỗi lần quỳ là 10.000. Thế nào hả? Bảo con trai mình quỳ xin lỗi á? Không đời nào, con trai. Đi đập chiếc phao di này cho bố. Lâm Thanh nhìn mình, mặt ngơ ngác không tin nổi. Bố ơi, bố nói gì? Đập xe á? Có bố ở đây. Con sợ gì chứ? Đập đi. Lâm Thanh lập tức tự tin hẳn lên. Nó nhìn quanh, nhặt một viên gạch, rồi đập thẳng vào kính chắn gió của pha di. Tiếng rắc vang lên giòn tan, vết nứt như mạng nhẹ lan khắp kính. Mọi người xung quanh im phăng phắc. Ai cũng sốc đến ngẩn người. Nhà này là ai vậy trời, dám đập pha di giữa ban ngày? Cậu ấm tức đến phát điên. Các người có ý gì hả? Mình chẳng sợ chút nào. Nhìn thẳng vào cậu ta. Đừng vội, tôi biết xe này của Lạc Tiêu Ký mà. Nhớ bảo ông chủ cậu, chúng ta sẽ sớm gặp nhau thôi. Tôi còn có món quà bất ngờ cho anh ta nữa. Nghe vậy, cậu ấm đứng sững lại. Cậu ta không ngờ nổi, người đàn ông bình thường trước mặt này lại biết rõ xe mình từ đâu ra. Thấy cậu ấm không phản ứng, mình gọi con trai. Xong rồi. Đi thôi con. Bố ơi, mình chưa đền tiền mà. Vài ngày nữa bố sẽ tự tay mang tiền đền đến tận cửa cho họ. Lời này không chỉ nói với con trai mình, mà còn là với chủ xe pha gì nữa. Cậu ấm đứng ngay ra đó hồi lâu, rồi mới lấy điện thoại ra. Cậu ta gọi một số điện thoại, báo cáo tình hình ở đây. Nhưng bên kia chỉ bảo cậu ta lái xe về, chẳng nói thêm gì nhiều. Cậu ấm đành ngậm ngùi, lặng lẽ lái xe về thôi. Trên đường về nhà, mình hỏi con trai, con có cả tá thắc mắc trong lòng đúng không? Dạ đúng ạ. Con có bao giờ nghĩ nhà mình phá sản vì sao không? Ngoài lý do của bố, chẳng lẽ còn nguyên nhân sâu xa hơn à? Sau này con sẽ hiểu thôi. Đất nước mình rộng lắm, nhưng thành phố này thì nhỏ bé. Đừng nhìn đời qua cái giếng hẹp, đừng tự cao tự đại. Giá mà trước đây bố nhận ra điều này sớm hơn, khi rơi xuống đáy vực, mới thấy ngày xưa sống xa hoa thật buồn cười. Chẳng có gì đáng tự hào cả. Có bố ở đây, con sẽ không bao giờ rơi vào cảnh khốn khó. Lúc này, trong mắt Lâm Thanh, bố thật vĩ đại, cho nó cảm giác an toàn, như tỏa ánh sáng của thiên thần vậy. Sau khi phá sản, bố đã thuê một căn nhà ở vùng xa với giá 600.000. Mỗi lần về nhà, lại ngửi thấy mùi nồng nặc, tự ẩm mốc vào cổng rãnh, khó chịu lắm. Lên tới nơi, bố lấy chìa khóa mở cửa. Chuẩn bị dọn nhà đi con. Lâm Thanh mặt mếu máo. Bố ơi, có phải vì tháng này mình chưa trả tiền nhà, trễ gần tuần rồi nên bị đuổi không? Chủ nhà muốn đuổi mình đi sao nổi. Con không nói thì bố quên mất. Bố lấy điện thoại ra, chuyển tiền cho chủ nhà qua tin nhắn, rồi gửi thêm một dòng tin. Xin lỗi vì để tiền thuê nhà trễ lâu thế. Bố con tôi sắp dọn đi rồi. Trễ tiền nhà, đã làm phiền anh rồi. Bỗng từ cổng khu nhà vang lên tiếng động cơ ầm ĩ điếc tai. Mọi người nhìn ra, thấy cả dàn xe ủi xếp hàng ngay ngắn, cùng hơn chục người mặc đồng phục đang la hét ầm ĩ, dán đầy tờ rơi khắp nơi. Nhìn cảnh này, Lâm Thanh ngẩn cả người. Chuyện gì đang xảy ra vậy? Hàng xóm chạy ra giải thích là người của công ty xây dựng. Khu nhà cũ này sắp bị phá đi, mỗi nhà được bồi thường 30 triệu thôi. 30 triệu thôi á? Ít quá vậy. Dù khu nhà này ở Thanh Giang là chỗ khá hẻo lánh, nhưng công ty chọn chỗ này chắc chắn không chịu lỗ đâu. Hôm nay họ mang xe ủi tới, là muốn san bằng cả người lẫn nhà luôn. Chẳng bao lâu dân trong khu đứng hết ra ngoài. Họ nằm chắn trước xe ủi luôn. Đây là nhà duy nhất của họ. Nếu mua được nhà chỗ khác,
Ai lại ở cái nơi đầy mùi cống rãnh? Tưởng chắc vàng ố này chứ. 30 triệu mỗi nhà, bảo họ dọn đi khỏi đây. Chẳng khác nào đẩy họ vào đường cùng. Thấy dân khu nhà kiên quyết thế. Trưởng phòng công trình của công ty, anh Huy, khinh khỉnh nhổ nước bọt. Rồi giơ tay ra hiệu. Xe lập tức khởi động. Anh Huy bước tới chỗ dân chúng. Theo sau là hơn chục tên côn đồ. Tay cầm gậy gộc, có súng đất lan can. Anh Huy chỉ tay vào một mẹ con trong đám đông. Lôi hai người đó ra đây cho tôi. Anh Huy nhớ rõ người phụ nữ phía trước tên là Lưu Ly. Bà có 2 căn nhà ở khu Đào Lâm này. Cô gái trẻ xinh đẹp phía sau là con gái bà. Năm nay học lớp 11, mỗi lần gây chuyện, bà Lưu Ly này nổi bật lắm. Đúng là lựa chọn hoàn hảo để dằn mặt mọi người. Mấy tên côn đồ cười gian xảo. Chúng thích nhất là nữ sinh, nhất là vẻ mặt hoảng sợ của họ. Lòng cứ thấy dạo dực sao ấy. Dân khu Đào Lâm ngẩn người ra. Nhóm này dám làm cản giữa ban ngày sao nổi. Lưu Ly nhanh chóng tỉnh táo lại. Bà định lao lên ngăn cản, nhưng bị đá trúng bụng, ngã lăn ra đất. Mãi một lúc sau mới thở lại bình thường. Nhìn hai mẹ con bị lôi đi, Lâm Thanh tức đến nghiến răng. Bố ơi, họ bắt nạt người quá đáng, giữa ban ngày ban mặt. Nói được nửa câu, Lâm Thanh như hiểu ra điều gì đó. Giờ nó đâu đủ sức đối đầu với đám này. Nhưng mình thì không nghĩ vậy. Đây là cơ hội tuyệt vời để con gây rắc rối. Mình nghiêm túc nhìn con trai. Đàn ông phải biết đúng sai mà hành động. Con cứ làm điều con muốn. Lâm Thanh nắm chặt tay, ánh mắt kiên định. Bố, con hiểu rồi. Thấy đám côn đồ sắp động tay với hai mẹ con, Lâm Thanh hét lớn, dừng lại. Nhìn thằng nhóc lên tiếng, chỉ là một cậu học sinh nhỏ con. Anh Huy suýt nữa cười lăn ra đất. Nhóc con tí tuổi cũng đòi ra làm anh hùng cửu mỹ nhân hả? Không biết trời cao đất dày thật. Anh Huy giơ tay ra hiệu cho đám côn đồ. Xử luôn thằng nhóc này cho tôi. Đúng thời cơ rồi. Mình bước ra từ đám đông. Muốn đụng đến con trai tôi hả? Bảo ông chủ cậu tự cân nhắc xem có đủ sức không đã. Nghe mình nói vậy, đám côn đồ vội cất gậy gộc đi. Chúng quay sang nhìn anh Huy. Anh Huy làm sao ngờ được một màn dọa dẫm đơn giản lại thêm bao nhiêu chuyện bất ngờ thế này. Thế là anh Huy bước lên phía trước. Ông chủ tôi là Trình Văn Thụy. Còn không biết ông đây là ai nhỉ? Trình Văn Thụy là ông chủ của Văn Thụy Địa ốc ở khu trung tâm thành phố Tân Giang. Ông ấy có ít nhất 5 khu chung cư cao cấp, các khu vui chơi lớn và cả tòa nhà văn phòng cũng do ông ấy xây lên. Là đại gia bất động sản nổi tiếng ở đây. Thấy mình mãi không trả lời, anh Huy nở nụ cười đắc ý trên mặt. Nhìn ông thế này, chắc cũng biết tiếng ông chủ tôi rồi nhỉ? Dĩ nhiên là biết. Anh Huy cười phá lên, rồi giơ tay gọi đám côn đồ tiến tới. Biết mà còn dám gây rối hả? Đưa ông chú này đi nghỉ vài ngày ở bệnh viện đi. Tôi lo tiền viện phí cho. Đám côn đồ giơ gậy định xông lên, thì lúc này một đoàn xe xuất hiện trong ánh mắt mọi người. 4 chiếc Audi đen bóng chạy tới, vây quanh một chiếc dâu đến do si phân tâm ở giữa. Vẻ hung hăng của anh Huy lập tức biến mất. Hắn vội bảo đám côn đồ cất gậy đi, đừng im lặng phía sau mình. Hắn hiểu rõ lắm, dâu đến do si phân tâm là siêu xe cả chục tỷ đồng. Ngay cả xe của ông chủ hắn cũng chỉ là Porsche hơn 3 tỷ thôi. Cửa xe Audi mở ra, một nhóm vệ sĩ đeo tai nghe bước xuống, trông rất chuyên nghiệp. Rồi tiếp theo, cửa ghế lái dâu đến do si cũng mở ra. Một người đàn ông trung niên bước thẳng tới trước mặt mình. Ông ấy cúi người chào. Ngài Lâm. Người đàn ông trung niên này cùng 16 vệ sĩ hai bên đồng loạt cúi chào. Anh Huy và đám côn đồ ngớ người ra. Không chỉ họ, mà cả Lâm Thành cũng ngẩn tó te. Chẳng lẽ bố mình có sức mạnh bí mật sao nổi? Còn mình thì bình thản như gió thoảng mây trôi, bước tới chiếc dâu đến do si. Lên xe rồi, mình nhìn anh Huy vẫn đang đứng ngay ra đó. Nếu ông chủ cậu có gì không vui, cứ liên lạc với quản gia của tôi nhé. Mình vừa dứt lời, một vệ sĩ bước tới trước mặt anh Huy, đưa ra tấm danh thiếp đen viền vàng óng. Sau đó mình vẫy tay gọi con trai, rồi dẫn nó lên xe luôn. Đoàn xe từ từ lăn bánh đi, nhìn chiếc siêu xe mình đang ngồi. Lâm Thanh sốc đến ngẩn người. Bố ơi, nhà mình chẳng phải phá sản rồi sao? Công ty đó đúng là phá sản thật. Nhưng đó không phải tất cả tài sản của bố đâu.
Lúc này, trong văn phòng Trình Văn Thụy ở tầng 9 Văn Thụy Địa ốc, Trình Văn Thụy cầm tấm danh thiếp đen viền vàng trên tay. Đây là danh thiếp người đó đưa cho cậu hả? Anh Uy rụt rè đáp lại. Dạ đúng rồi, thưa sếp. Chẳng lẽ sếp biết người này à? Cách đây không lâu, ở Tân Giang có một người tên Văn Học nổi lên như cồn. Với tầm nhìn cực kỳ sắc bén, ông ta thâu tóm ngành y tế, giải trí và giáo dục ở Thanh Giang. Như thể tiền tiêu mãi không hết. Dù có nổi đình nổi đám đến đâu, nếu sa sút thì cũng chẳng hơn người ăn xin ven đường đâu mà. Nói đơn giản thì là có người đứng sau giúp ông ta. Nếu mình đoán không lầm, người Ngại Lâm mà cậu nói chính là đại gia đứng sau Văn Học đấy. Nghe đến đây, anh Huy sợ đến run người. Vậy chẳng phải tôi gây rắc rối lớn rồi sao? Trình Văn Thụy cười vỗ vai anh Huy. Đừng căng thẳng thế. Biết đâu cậu lại mang đến cho tôi một cơ hội lớn đấy. Giúp tôi đặt phòng VIP xịn nhất ở khách sạn Thái Lai nhé. Đợi tôi tìm dịp mời Ngái Lâm đi ăn. Để đích thân xin lỗi luôn.